Container bách hóa có thể chứa các loại hàng hóa thông thường, hàng khô như Hello, xin chào mọi người, lại là Joy đây. Chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube Việt Nam Logistics Forum. Cũng như các bạn đã biết thì vận tải biển là phương thức vận tải phổ biến. Có rất nhiều loại hàng hóa được vận chuyển thông qua phương thức này với những tính chất và kích thước khác nhau. Và trong video ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu đến các bạn về các loại container cũng như đặc điểm, kích thước, trọng tải của chúng để các bạn có thể lựa chọn được loại con phù hợp với hàng hóa của mình nhé. Đầu tiên là container bách hóa, hay còn gọi là container khô. Loại này thường có các ký hiệu GB, DC, ST, SD, STD cho con bình thường và HC hoặc HQ cho con cao. Đây là loại công phổ biến nhất, có thể chứa các mặt hàng hóa thông thường, hàng khô như hàng nội thất, hàng dệt may, hàng tiêu dùng, vân vân. Đôi lúc cũng được dùng để chở hàng nguy hiểm. Mỗi hãng tàu sẽ quy định màu sắc riêng cho công của họ, ví dụ như Evergreen là màu xanh, MSC là màu vàng hay One là màu hồng. Thứ hai là container lạnh. Có các ký hiệu như RF cho công lạnh bình thường và HR cho công lạnh cao. Công lạnh có màu trắng, các mặt bên phẳng, phần đầu công sẽ có hệ thống làm lạnh, có thể duy trì nhiệt độ khoảng từ âm 30 độ C đến 30 độ C. Loại công này dùng để chứa các mặt hàng đông lạnh, hàng trái cây, vaccine. Ngoài ra, container lạnh khi tắt hệ thống làm lạnh sẽ được gọi là công no. Loại công này dùng để chứa các mặt hàng nhạy cảm về nhiệt độ, độ ẩm, đòi hỏi an toàn trong quá trình vận chuyển, ví dụ như hàng linh kiện điện tử. Thứ ba là container hở mái, ký hiệu là OT, được thiết kế hở mái ở phía trên, thuận tiện cho việc rút hàng qua mái. Mái sẽ được phủ kín bằng vải dầu hoặc vải bạc sau khi đóng hàng xong. Dùng để chuyên chở các mặt hàng quá khổ về chiều cao như hàng máy móc thiết bị, có chiều cao lớn hơn chiều cao của container. Một số trường hợp loại công này còn được dùng để chở các loại hàng rời như lúa mì, gạo, vân vân. Thứ tư là container mặt bằng, ký hiệu là FR, được thiết kế với phần sàn bằng thép dày, có thể chịu lực và chịu được trọng tải lớn. Thêm vào đó, nó được để trống hai bên vách và mái, chỉ chắn lại ở hai đầu. Các thành chắn ở hai đầu có thể cố định, gập xuống hoặc tháo rời để tạo thành mặt phẳng, thuận tiện cho việc chuyên chở hàng hóa. Loại này chuyên dùng để vận chuyển các loại hàng vượt quá khổ về chiều cao lẫn chiều rộng. Các loại máy móc siêu trường, siêu trọng không thể tháo rời trong quá trình vận chuyển. Cuối cùng là container bồn, hay còn được gọi là container tank. Được thiết kế bao gồm một bồn chứa được bao bọc trong một khung container. Miệng bồn nằm ở phía trên, dưới thân sẽ có van xả, dùng để chứa các mặt hàng thuộc dạng lỏng như xăng dầu hoặc các mặt hàng dạng khí. Ngoài ra còn có một số loại container chuyên dụng được thiết kế đặc biệt dành riêng cho một loại hàng hóa đặc thù. Ví dụ như container dùng để chuyên chở xe ô tô, được thiết kế với các khung thép liên kết với nhau làm thành một khoang hàng. Từng khoang sẽ chuyên chở ô tô nguyên chiếc. Một container thường chia thành 1 hoặc 2 tầng. Thứ hai là container treo. Trong loại container này, người ta sử dụng dây hoặc thanh, chuỗi kệ để treo các mặt hàng may mặc yêu cầu về tính thẩm mỹ như suit, vest. Thứ ba là container dùng để chở động vật sống, bao gồm các vách dọc có lỗ thoát vệ sinh và các vách mặt trước dạng lưới để thoát hơi chuyên chở động vật sống. Tiếp theo là về kích thước cũng như trọng tải của container. Dựa vào kích thước thì container chia thành các loại 10 feet, 20 feet, 40 feet, 45 feet và 50 feet. Nhưng thông dụng nhất vẫn là loại 20 feet và 40 feet. Và trong video này, mình chỉ đề cập đến kích thước và trọng tải hai loại công phổ biến là công khô và công lạnh. Nếu bạn muốn tìm hiểu thêm về các loại công khác, hãy nhấn vào đường link mà mình để ở phần mô tả nhé. Đầu tiên là về kích thước bên ngoài, cả công khô và công lạnh đều giống nhau. Đối với công 20 feet thì rộng 2,44 m, cao 2,59 m và dài 6,06 m. Đối với công 40 feet thường, chiều rộng và chiều cao giống với công 20 feet nhưng chiều dài gấp đôi là 12,19 m. Đối với công 40 feet cao, kích thước tương tự như công 40 feet thường nhưng chiều cao nhỉnh hơn một xíu, khoảng 2,9 m. Thứ hai là kích thước bên trong. Đối với công khô, công 20 feet, rộng khoảng 2,35 m, cao khoảng 2,39 m và dài 5,89 m. Công 40 feet thường,
Chiều rộng và chiều cao tương tự như cong 20 feet nhưng chiều dài khoảng 12,03 m. Cong 40 feet cao, kích thước giống như cong 40 feet thường và cao khoảng 2,69 m. Trọng tải tối đa của cong khô khoảng 30 tấn cho cả cong 20 feet và 40 feet. Lưu ý, trọng lượng tối đa sẽ bằng trọng lượng cong cộng với trọng lượng hàng. Về kích thước bên trong của container lạnh, cong 20 feet lạnh rộng khoảng 2,28 m, cao khoảng 2,26 m và dài 5,48 m. Trọng tải tối đa của loại này vào khoảng 30 tấn. Đối với cong 40 feet lạnh, chiều rộng khoảng 2,29 m, cao 2,22 m và chiều dài khoảng 11,55 m. Cong 40 feet cao lạnh, kích thước giống như cong 40 feet thường, chỉ khác chiều cao là 2,52 m. Trọng tải tối đa của hai loại cong này có thể đến 32 tấn. Và video trên là những gì mà mình muốn chia sẻ đến các bạn về các loại container trong vận tải biển. Nếu bạn có vấn đề gì thắc mắc, hãy để lại comment dưới video hoặc liên hệ đến số hotline 1900 98 9802 hoặc số Zalo hiển thị trên màn hình để được giải đáp cụ thể nhé. Đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube Việt Nam Logistics Forum để không bỏ lỡ bất kỳ video nào nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Bye bye!